Giữa đầm lầy đầy cá sấu, ai cũng lo sợ, trừ capybara. Nó không bỏ chạy, nó nằm tắm nắng. Khỉ leo lên đầu, không sao. Chim đậu lên lưng, càng vui. Capybara có lẽ là chủ tịch hội bạn bè của thế giới động vật. Trong khi bạn stress vì deadline, thì capybara chỉ cần một bồn nước ấm và vài quả cam. Cuộc sống đơn giản nhưng chill cực đỉnh. Mỗi miếng ăn là một nghệ thuật. Không vội, không lo, chỉ có chill và nhai. Có lẽ chúng ta đều cần học một chút capybara style. Ít căng thẳng hơn, nhiều thư giãn hơn. Nếu bạn cũng muốn chill như capybara, nhấn like để lan tỏa năng lượng yên bình này nhé.